cá giữ quất cái đầu luôn. Vô chỗ này là nó đẩy liên tục. Cái mới giận con kia. Kỳ á. Để xuống là người ta dứt liền. Ôi ôi, con cá lóc. Quá trời con cá lóc rồi các bạn ơi. Vô vô. Vô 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 này các bạn ơi, quá trời cá lóc luôn các bạn. Ế luôn, lóc khủng luôn nha các bạn. Đây cái cá đây, cá này có rúng nha, rúng đỏ luôn. Cá này chuẩn bị đẻ nữa, quá đã luôn nha các bạn. Cá lóc ế luôn nha các bạn, quá đã cá lóc. Rồi, bây giờ mình sẽ tiếp tục nhấc nữa nha các bạn. Các bạn ơi, cái này chắc còn con cá đực nhỏ thôi nha các bạn, nên mình để nó lại cho nó giữ bầy nha các bạn ơi.